Chào mừng đến với OPHN 2024. Tony và những người bạn. Xin tự giới thiệu lại, tôi là thủ môn xuất sắc nhất số 1 của giải đấu lần này, đến từ đội FC Chivela. Tôi tên là Dương, đến từ đội Những Chú Việt Ác Quỷ. Mình là Huy, đội trưởng FC Chivela. Mình là người bí ẩn. Tôi là Nam Pinh, tôi đến từ đội Big Duck. Trong trận đấu tới đây ấy, thì tôi cảm thấy nói chung là cũng khá là bình thường, bởi vì là tôi đã biết trước là nó là một trận thắng rồi. Thế là đã biết trước được kết quả rồi ấy, thì nó cũng không có quá nhiều thứ cái để mà mình mong chờ rồi. Bạn bị kinh rồi. Như ngồi trên đống lửa. Đấy là cái cảm xúc mà tôi mô tả cho đội Chivela. Sao mày ngu thế hả? Về đối thủ trận đấu tới của chúng tôi thì là FC Big Duck, đội mà đã nhận liên tiếp 3 trận thua liên tục. Tôi nghĩ là kết quả nó vẫn sẽ không thay đổi, chỉ có thể là tăng từ 3 trận thua thành 4 trận thua thôi. Cảm xúc của mình trận đấu sắp tới thì mình thấy rất bình thường, bởi vì hai trận trước đội thua ấy thật ra chỉ là một cái gọi là minh chứng cho cái việc là đội mình không muốn ao chỉnh cả cái giải đấu này. Hiện tại đang khá là lo lắng là vì đội tôi đang đứng trước nguy cơ là bị làm khán giả trong trận chung kết. Các cầu thủ bên đội FC Big Duck thì đều mạnh, nhưng mà mệnh ai lấy lo. Thế nên là tôi nghĩ rằng là cái cầu thủ tiền đạo mà gần tôi nhất ấy sẽ là cầu thủ nguy hiểm nhất. Đầu giải nói như nào, bây giờ tôi nói như thế là tôi vẫn đặt anh Sâm Hồng Min vào tầm ngắm của tôi. Tôi bên đội Chivela tôi đặc biệt chú ý đến hai cầu thủ. Thứ nhất là tôi sẽ đặt nắm đấm của mình vào đôi mắt của Ijuhun và đầu gối của tôi vào mặt em Huy. Đấy là những cầu thủ mà tôi để trong những cái tầm ngắm của tôi. Người ơi tôi còn nhớ đến nơi ta hẹn hò. Thật ra là mình được cái mệnh danh là chuyên đi lấy mắt của các thủ môn, thế nên là chắc chắn là thủ môn đội Chivela sẽ là cầu thủ mình đặt vào tầm ngắm, nhưng mà không phải là dè chừng, mà là mình chỉ muốn lấy nốt những trước mắt còn lại của thủ môn bên bạn thôi. Nếu mà mô tả một bài hát thì tôi sẽ nói bài Niềm tin chiến thắng, bởi vì niềm tin là điểm tựa duy nhất của Chivela mới có thể thắng được chúng tôi. Niềm tin chiến thắng sẽ đưa ta đến bến bờ vui. Niềm tin chiến thắng nối con tim yêu thương mọi người. Tôi nghĩ rằng là đó là bài Như Một Giấc Mơ, bởi vì là đội bạn chắc chắn là chỉ thắng được trong mơ thôi, chứ còn không thắng được ở ngoài đời đâu. Hoang mang rồi em khóc, mong người sẽ quay về, cho đêm nay em ôm được bờ vai anh, hét lên để nỗi lòng. Câu hát mà mình dành đến cho các cầu thủ FC Big Duck đó chính là ca khúc Như Ngày Hôm Qua. Đặc biệt là câu hát vẫy tay xin chào nghẹn ngào gặp lại ngày sau. Vẫy tay xin chào nghẹn ngào gặp lại ngày sau. Thương nhớ nhau lòng ngập ngừng không muốn rời. Vỗ vai xin bình an ở phía trước, cho dù nhiều trông gai kiên cường lên rồi mọi chuyện cũng sẽ vượt qua. Gửi đến đội Chivela một bài, đó là bài Giấc Mơ Trưa của Thủy Chi. Và gió theo em trôi về con đường, và nắng theo em bên dòng sông vắng. Mùa đã trôi đi trong miền xanh thẳm, mùa đã quên đi những lần em buồn. Từng dấu chân xưa trên đường em về. Nếu được nhắn đối thủ lời bài hát thì mình sẽ không chọn, bởi vì các đội khác đều chọn rồi. Đó là lối logic của những kẻ thua cuộc thôi. Còn mình sẽ đọc một câu thơ để nói về đội mình. Trẻ con sa mạc truyền tai nhau bài đồng dao. Xương rồng đơm lá đơm hoa, nước đong đầy trên cao nguyên đá, là ngày hoàng đế trở về nhà. Người Surima luôn mơ về thời khắc tái sinh của nhà vua, và cuối cùng ngày đó đã trở thành sự thật. FC Big Duck. Chúc các anh em trận tới là đá vừa nhẹ nhàng tình cảm nhưng mà vẫn giành được chiến thắng.
để làm món quà cho đội bạn được gọi là ra sân xem trận chung kết. Anh em chúng ta sẽ mang về cúp vô địch cho Nong Trái Dâu, bởi vì Nong Trái Dâu chuyên về nhì. Anh em hãy cố gắng đá thật tốt vào trận thứ 6, giữ gìn sức khỏe, không online thức khuya chơi thế giới hoàn mỹ. Đấy, và anh em chỉ cần đá hết sức thôi, phía dưới có thằng Sơn Vũ lo. Gửi đến các đồng đội của tôi tại FC Chivela, mục đích chúng ta ban đầu đặt ra là giành chức vô địch, và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục giữ vững mục tiêu của chúng mình. Chiến thắng!